đen và trắng. Có một ông bác sĩ da trắng trẻ tuổi đến một ngôi làng châu Phi để làm việc và nghiên cứu về môn nhân chủng học. Một năm sau, có một sự kiện quan trọng xảy ra trong bộ lạc. Một người đàn bà da đen sinh hạ một đứa trẻ trắng bóc. Viên trùm bộ lạc nghi tác giả của đứa trẻ sơ sinh chính là ông bác sĩ kia. Một hôm, mời ông bác sĩ đi dạo quanh làng để tâm sự. Đi khỏi làng một quãng, hai người bỗng thấy một đàn cừu trắng tinh, nhưng trong đó có một con cừu màu đen. Lợi dụng cơ hội đó, ông bác sĩ trẻ liền nói: tạo hóa nhiều khi cũng lạ lùng, mà y khoa cũng không giải thích được. Ông thấy không, trong đàn cừu trắng kia bỗng nhiên sinh ra một con cừu đen, thì trong bộ lạc da đen có một người sinh con trắng, thì có chi là ngạc nhiên nào? Nghe ông bác sĩ nói tới đó, ông trùm bộ lạc bỗng tái xanh mặt và ấp úng đề nghị với ông bác sĩ rằng: thôi, nếu ông hứa đừng nói cho vợ tôi về con cừu đen, thì tôi cũng hứa không đả động gì đến thằng bé da trắng trong bộ lạc nữa, được chứ? Có một cô gái và cậu thiếu niên cùng bước xuống một chuyến đò. Khi bà lão chèo đò ra giữa sông, gã thiếu niên xích lại gần cô gái và hỏi: em có muốn ngủ với anh không? Cô gái hét vào mặt gã thiếu niên: đồ nhóc con! Khi cô gái bước lên bờ, bà lão chèo đò nói với gã thiếu niên rằng vào đêm 30 hàng tháng, cô ấy thường hay vào miếu làng khấn vái. Cô ấy rất tin vị thần này. Con hãy núp sau lưng tượng thần. Khi cô ấy khấn vái thì con hãy nhảy ra và xưng là thần. Lúc đó con muốn gì cô ấy cũng sẽ chiều theo. Gã thiếu niên làm y như lời của bà lão chèo đò. Trong bóng đêm, cô gái đang quỳ khấn, gã thiếu niên từ sau tượng thần nhảy ra và hét sang sảng: ta là thần ở miếu này. Cô gái hồn vía thất thần: con lạy thần ạ. Vị thần nói: ta muốn ngủ với nhà ngươi. Cô gái trả lời: dạ, được ạ. Sau khi ngủ với cô xong, vị thần liền cười to: ha ha ha, ta không phải là thần, ta là thằng nhóc con. Lập tức cô gái bỗng cười phá lên: trời ơi, ta cũng không phải là cô gái, ta là bà lão chèo đò. Sữa tiệt trùng. Có hai giọt sữa gặp nhau trong một bình sữa vào một ngày đẹp trời nọ. Cái bình sữa đang lắc lư theo điệu Sala Bachata, làm cả hai giọt sữa đều ngất ngây và cùng uốn éo giật lắc. Sự đụng chạm ban đầu vô tình dần chuyển sang bản năng thúc giục. Họ yêu nhau say đắm và quyết định cưới nhau. Sau một thời gian sau, giọt sữa cái đề nghị với giọt sữa đực một chuyện quan trọng: anh ơi, mình có con đi anh. Giọt sữa đực buồn rầu đáp: xin lỗi em, trước khi cưới anh quên nói với em chuyện quan trọng này. Anh là sữa đã tiệt trùng mất rồi. Sau một thời gian quen biết nhau, hôm nay anh chàng nọ quyết định rủ cô bạn gái đi chơi. Hai đứa đi dạo đủ chỗ. Sau một hồi mới ngồi nghỉ, bỗng anh chàng hỏi: em ơi, em có muốn ăn chuối không? Cô gái e thẹn đáp: dạ, có anh à. Vậy để anh bóc vỏ rồi đưa cho em ăn nhé. Dạ vâng, anh dễ thương quá đi, cưng quá à. Em ơi, anh bóc vỏ rồi đây này, vỏ đây, em ăn vỏ đi. Cả nhà đang ngồi tại bàn ăn sau bữa tối. Cậu con trai hỏi: bố ơi, tại sao bố lại lấy mẹ? Ông bố quay ngay sang vợ, cao giọng nói: đấy, không phải một mình tôi thắc mắc về chuyện đó đâu nhé. Có một anh chàng đào hoa sau chuỗi ngày phóng đãng. Anh ta cảm thấy mệt mỏi
nên quyết định ra biển nghỉ một mình. Đến nơi nghỉ mát, nhận phòng khách sạn xong đã nửa đêm. Sáng hôm sau thức dậy, nhìn ra cửa sổ, thấy dưới bãi biển cơ man nào là phụ nữ trẻ trung xinh đẹp, ăn mặc khiêu gợi, nằm ngồi các kiểu. Anh ta thở dài kêu: ôi, trông thế kia thì mình nghỉ thế quái nào được nhỉ? Chắc không hài lòng. Đi tắm biển với cô gái mặc bộ bikini, bạn trai hỏi cô ta: mẹ em mà nhìn em mặc bộ đồ sexy đi với anh thế này, liệu mẹ em có nổi giận không? Cô gái bén lẽn đáp: chắc chắn mẹ em không hài lòng, vì đây là đồ của bà ấy mà. Giải thưởng khoa học. Nhà tỷ phú muốn lập một giải thưởng khoa học công nghệ giống như kiểu giải Nobel. Ông ta bèn lập ra hội đồng để tổ chức xem xét trao giải thưởng. Trong cuộc họp đầu tiên của hội đồng, nhà tỷ phú hỏi: các anh có biết tại sao ông Nobel không cho phép trao giải Nobel trong lĩnh vực toán học không? Một thành viên hội đồng trả lời: thì người ta đồn rằng vợ của ông ấy đã ngủ với một nhà toán học đấy. Nhà tỷ phú trầm ngâm suy nghĩ, rồi lấy quyển sổ ghi chép ra xem một lúc rồi nói: vậy đề nghị hội đồng không trao giải thưởng của tôi cho những ngành sau: nhân viên massage, huấn luyện viên yoga, thợ làm vườn, lái xe, nhân viên bảo vệ và thợ sửa ống nước. Trí khôn của bợm nhậu. Có một anh chồng, cuối tháng lĩnh lương, bạn bè rủ đi nhậu, mải mê vui đến tận 2 giờ sáng mới trở về. Tưởng vợ đã ngủ rồi, anh mới rón rén mở cửa bước vào. Bỗng đèn bật sáng trưng, cô vợ hầm hầm cầm cái chảo đứng chờ để hỏi tội. Anh chồng sợ quá, chân tay run rẩy, bỗng ôm mặt khóc nức nở. Cô vợ ngạc nhiên hỏi: sao, oan ức gì mà khóc? Đi nhậu đến giờ này mới về, không biết lỗi mà lại còn khóc à? Anh chồng được thể khóc rống lên: tại em đấy, vì em mà anh mới khổ thế này đây. Vì em mà từ 5 giờ chiều hôm trước đến tận 2 giờ sáng hôm sau anh mới được về đây này. Hu hu, ôi giời ơi, khổ quá đi, có ai đáng thương như tôi không? Cô vợ thấy lạ, mới hạ cái chảo trong tay xuống và nói: anh cứ bình tĩnh, nói rõ xem nào. Anh chồng vẫn ấm ức khóc: chuyện là thế này, hôm nay bọn anh đi nhậu, để ra một quy tắc mới: vợ ở đứa nào xinh đẹp, đảm đang, dịu hiền là phải về sau cùng. Hu hu, đúng là cái số tôi nó khổ mà. Bọn nó về hết rồi, còn mỗi mình tôi. Cô vợ bỗng dịu dàng: thôi, anh vào rửa mặt đi, rồi thay quần áo, để em đi pha cốc nước chanh để anh giải rượu nhé. Rút cái giò. Sau nhiều năm chung sống, có một cặp vợ chồng đã nhuần nhuyễn hết 36 chiêu hấp tinh đại pháp, và bây giờ cảm thấy xưa rồi diễm. Cô vợ không còn cảm giác sung sướng như xưa nữa. Trong lòng cảm thấy rất bức xúc, nên tìm tới một người bạn tâm sự. Được cô bạn chỉ ra khuyết điểm là vì thiếu cảm giác mạnh, và dạy cho cô vợ phải kêu người chồng lấy trớn thật xa và làm nhanh vào thì mới có cảm giác sung sướng được. Cô vợ cảm thấy mừng rỡ, mau mau chạy về tìm anh chồng kể lại và muốn thực tập liền. Vì muốn được xa và nhanh nên cô vợ kêu chồng trèo lên trên bàn, và cô vợ thì nhắm mắt nằm ngửa ở dưới đất để cho anh chồng nhảy xuống. Sau khi anh chồng nhảy xuống, cô vợ cảm thấy vô cùng sung sướng đến tận mây xanh, và hối hả không ngừng kêu anh chồng lên bàn và làm lại. Anh chồng chưa kịp leo lên bàn thì cô vợ lại hối hả nữa. Anh chồng tức mình chửi thề: trời ạ, cái gì thì cũng phải từ từ chứ, để tao từ từ rút cái giò ra nữa chứ. Tối qua, nhà em hàng xóm mất điện, chồng em đi trực nên em gọi tôi nhờ sửa giúp. Sang loay hoay sửa hoài không được, đành chịu. Nhà thì tối om, nói em thắp nến tạm
chứ hỏng sau đồng hồ điện lực họ sửa, gọi thợ ngoài tối cũng không có đâu. Rồi tôi còn phải về nhanh, không thì bà xã ở nhà nghi ngờ. Sáng sớm em gõ cửa nhà tôi gọi tấp nập: anh ơi, đổi dép cho em với. Mình bật dậy, mắt nhắm mắt mở. Cái gì lạ vậy? Rồi liền lập cập ra cửa. Anh đổi dép cho em nhanh lên, không chồng em sắp về rồi, sắp về tới rồi đấy. Dép nào? Thì anh xỏ nhầm một chiếc dép của em rồi. Nhanh lên anh, chồng em về tới bây giờ. Nhìn xuống chân, thấy mỗi bên một chiếc, mà chiếc kia lại không phải dép của vợ. Lật đật ném ra ngay. Em cứ để của anh ngoài đó, rồi về nhanh lên đi mà. May quá, vợ tôi còn đang ngủ say vì tối qua xem phim Hàn khuya. Chồng em cũng chưa về, hú hồn hú vía, tỉnh ngay lý gian, suýt nữa thì. Thế mà, tối nay, chờ đến giờ này, nhà bên ấy vẫn chưa mất điện. Một gia đình nọ, có hai mẹ con sống nương tựa với nhau. Một hôm, đứa con trai bất ngờ hỏi mẹ: Mẹ ơi, ai là bố của con hả mẹ? Bà mẹ suy nghĩ một chút rồi trả lời: Ông già Noel. Sao lại thế? Con không tin đâu mẹ ơi. Ngay cả mẹ cũng chưa hiểu rõ, đến phát quà rồi lại đi, không một lời giã biệt đấy. Lý do phụ nữ sống thọ hơn đàn ông. Trong giờ học môn sinh học, cô giáo gọi Tôm lên bảng trả lời. Cô hỏi: đàn ông hay phụ nữ sống thọ hơn nào? Tôm nhanh nhảu đáp: Dạ thưa cô, phụ nữ sống thọ hơn đàn ông ạ. Cô giáo hỏi tiếp: Vì sao? Tôm trả lời: Thưa cô, vì phụ nữ thường hay shopping. Cô giáo tròn mắt: Em nói gì thế? Shopping liên quan gì đến sống thọ chứ? Tôm gãi đầu: Dạ thưa cô, có liên quan chứ ạ. Người shopping thì không sao, nhưng người trả tiền thì dễ đau tim lắm ạ. Ngày nay, với sự phát triển của công nghệ, mọi vụ việc xảy ra ở một nơi nào đó thì chỉ dăm phút sau là cả nước đều biết, thậm chí cả thế giới cũng biết. Nhưng vào những năm giữa thập niên 90 thì lại không như thế. Mọi biến cố chỉ người dân quanh vùng đấy đi chợ hóng hớt rồi truyền tai nhau thôi. Ở chỗ tôi có vụ án vào quãng năm 95-96, sự việc xảy ra ở khu phố bên cạnh. Khu phố bên cạnh có cô Liên quá chồng. Cô Liên ở vậy nuôi hai đứa con trai, đứa lớn 7 tuổi, đứa bé thì mới hơn 1 tuổi đang bi bô biết nói. Cô Liên làm công tác phụ nữ trên phường, năm nay xấp xỉ 40 tuổi, nhưng cô ấy vẫn xinh xắn, vẻ đẹp mặn mà của người phụ nữ trung niên. Và cô luôn tỏ ra là người phụ nữ rất đoan chính, ăn nói lại từ tốn, nhẹ nhàng, uyển chuyển, không bao giờ cợt nhả với bọn đàn ông khu phố. Lúc nào cũng giữ khoảng cách vừa đủ với bọn có ý định bông phèn. Có cái ông Bình chủ nhiệm hợp tác xã mê cô như điếu đổ. Cô cũng nghe vẻ ưng thuận nhưng chưa quyết về ở chung với ông vì lý do còn vướng con nhỏ chưa dứt sữa. Ông Bình thì sốt ruột lắm rồi. Ông lập mưu để hại đứa bé cho giành nợ để nhanh chóng về ở với cô Liên. Tối hôm ấy, khoảng độ 8 giờ cơm nước xong xuôi, ông phi con phiêu chờ đến nhà cô Liên. Sau khi hai người vật nhau một chập xong, vẫn ôm nhau chưa mặc quần áo vào, thì ông lén bôi thuốc chuột vào hai vú cô Liên với ý định tối nay đứa bé bú sẽ dính thuốc mà ra đi. Xong xuôi mọi nhẽ, ông phi con phiêu chờ ra về, chờ sáng để biết kết quả. Sáng hôm sau, đang ngồi ăn sáng thì ông Bình nghe tin thằng cha Tín hàng xóm cạnh nhà cô Liên trúng thuốc độc mà chết tại nhà. 2 tiếng sau lại tin lão Mưu đối diện nhà cô Liên cũng trúng thuốc độc mà chết, đang trên đường đi cấp cứu. Cả khu phố xôn xao hốt hoảng bàn tán, bỏ quên cả bữa cơm trưa.
đang hăng say bàn tán thì thấy ông Bổng, đội phó dân phòng chuyên đi tuần đêm dọc khu phố, đang bò lồm ngổm ra đầu phố, mồm thì sùi bọt mép. Bà con hô hoán nhau đưa lên trạm xá phường cấp cứu. Bác sĩ bảo cứu được không sao vì dính độc nhưng nhạt hơn nhiều nên đã thoát. Hú vía lão dân phòng nhé. Sau đợt đấy công an về điều tra ghê lắm cũng không ra chuyện gì. Gia đình nạn nhân không kiện tụng gì nên dần lãng quên. Ông Bình nghe đâu cũng đi lên chùa làm công quả cả quãng đời còn lại. Phụ nữ lấy chồng. 1. Lấy đúng một người đàn ông tốt thì ngày nào cũng là ngày lễ tình nhân. 2. Lấy phải một người đàn ông lười thì ngày nào cũng là ngày quốc tế lao động. 3. Lấy phải một người lăng nhăng thì ngày nào cũng là lễ độc thân. 4. Lấy phải một người trẻ con thì ngày nào cũng là ngày quốc tế thiếu nhi. 5. Lấy phải một người lừa đảo thì ngày nào cũng là ngày cá tháng 4. 6. Lấy phải một người đàn bà thì ngày nào cũng là ngày quốc tế phụ nữ. 7. Lấy phải một người vũ phu thì ngày nào cũng là ngày thương binh liệt sĩ. 8. Lấy phải một người bám váy mẹ thì ngày nào cũng là ngày lễ Vu Lan. 9. Lấy phải một người nát rượu thì ngày nào cũng là ngày giết sâu bọ. 10. Lấy phải một người tâm thần thì ngày nào cũng vui. Lấy một người mà hội tụ tất cả các điểm trên thì ngày nào cũng là ngày tận thế. Chuyện trước cơn bão. Chí Phèo mệt mỏi, gã thở khò khè như cẩu vàng vừa bị Exciter đuổi tí chết bữa trước. Gã nhìn vào túp lều liêu xiêu như dáng đi của gã vừa nốc dăm lít rượu vào người, thở dài thầm nghĩ. Giá mà ngày xưa cụ hay bà nào đi đánh giặc qua đây dừng lại chỗ này, đúng cái túp lều này của gã mà tiện thể cho gã một đống. Không khéo bây giờ gã ăn nhòe tiền đền bù đất để làm tượng đài rồi cũng nên. Gã lại hì hục móc bồn đất lên chét lại cái vách. Rồi chút nữa gã cũng phải giằng lại mấy cái cột. Trời ạ, bão đến nơi rồi, cơn bão siêu to khổng lồ, không khéo sau bão gã lại ra bụi chuối ngủ cũng nên. Muốn ăn dưa khắm với lòng, qua đây bốc đất ngăn dòng cùng anh. Khà khà, gã cười khoái trá khi vừa dứt câu về. Cuộc đời gã từ khi mon men bàn tay vào chỗ tối tăm hun hút ấy cũng đã lâu lắm rồi, gã chưa có dịp để quay lại chốn ấy thêm một lần nào nữa, nên thành ra đôi lúc gã cũng thèm. Nghĩ đến chuyện ấy, gã lại nghiến răng kèn kẹt. Gã nắm chặt tay, đấm mạnh một phát như phát tiết hết niềm uất hận từng ấy năm. Dầm, tiếng cột gãy, rồi tiếng ầm ầm đổ sập xuống. Gã trơ mắt nhìn tre, gỗ dạ ngổn ngang dưới chân. Trời ơi, hóa ra nãy gã vung tay vào ngay cái cột chắc chắn nhất trong túp lều của gã. Cái cột mà mỗi khi bão về, gã thường ôm chặt nó để giữ cho túp lều không bị gió cuốn đi mất. Tổ cha nhà nó, tiếng chửi bới, rồi tiếng lè nhè, cả tiếng chó sủa ầm ầm đầu ngõ. Lão bá vội vàng chạy ra, linh tính cho lão biết có chuyện phiền phức đến với lão rồi đây. Ôi làng nước ơi! Lão bá kiến, nó phá nhà tôi! Ôi làng nước ơi! Gã lăn ra đất, dãy đành đạch khi nhìn thấy lão bá. Mồm gã chu chéo lên khiến cho lão bá tím mặt. Lão trỏ gậy nạt nộ. Tiền sư cái quần ăn vạ! Tao còn chưa biết nhà mày tròn méo ra làm sao thì phá thế nào được hả Chí? Chí Phèo chột dạ. Nãy trong cơn cùng quẫn, gã chạy đến đây theo bản năng chứ quả thật. Nhưng chẳng lẽ
lại xin lỗi lão và rút kinh nghiệm lần sau ăn vạ hay sao? Dù không phải do lão, nhưng ít ra cũng vì tí gió chứ lị. Gã nghĩ bụng, rồi tiếp tục giãy đành đạch dưới đất, miệng chu chéo lên. Ôi giời ơi là giời ơi, nó kéo sập nhà tôi. Sập rồi, còn đâu nữa làng nước ơi. Lão Bá lắc đầu. Lão biết cãi nhau với cái thằng ăn vạ chỉ có thiệt thân, chỉ bằng cho nó vài xu mà mua rượu cho rảnh nợ. Lão bèn tươi cười, đỡ gã lên, tiện tay dúi vào vài xu vào tay gã, rồi bảo: Bố anh, lần sau ăn vạ cái gì cho nó hợp lý một tí nhé. Anh mà làm thế, làng cười cho đấy. Chí Phèo lại cười dài dại. Gã biết mình lỡ đẩy mồm đi quá xa. Thôi, gỡ được vài xu rượu cũng được rồi. Gã nghĩ bụng, đoạn nhét cả vào túi, rồi lảo đảo bước đi. Lão Bá nhìn theo cười sặc sụa. Tiếng cười của lão hòa vào tiếng cười giòn giã của đám trẻ ranh và những người dân làng Vãi Cụ. Được chứng kiến màn ăn vạ đi vào lòng đất của Chí Phèo, tiền sư nhà anh, tài đến thế là cùng. Lão Bá thốt lên, rồi gập người trong tiếng cười không có hồi kết. Một nữ thư ký xinh đẹp vào nhận việc tại một công ty lớn và được rất nhiều chàng trai ve vãn. Sau một thời gian, hai anh chàng Ivan và Igor nổi tiếng nhất công ty bắt đầu có những thành tựu đầu tiên, rồi đem ra tâm sự với nhau. Anh thứ nhất nói: Tớ hẹn hò với Natasha thứ 3 tuần trước đấy. Bọn tớ còn mây mưa nữa cơ. Cô em sexy hơn mụ vợ của tớ nhiều. Anh thứ hai trả lời: Tớ cũng hẹn hò với cô nàng hôm qua đấy. Chúng tớ cũng làm y như thế, nhưng mà tớ vẫn nghĩ là vợ cậu tuyệt vời hơn đấy. Chuyện vui. Tôi đi ăn cưới, xoắn lưỡi trở về. Về quê đi đám cưới của đứa cháu, với một cái quyết tâm không để say như những lần trước. Muốn vậy, tốt hơn hết là phải tránh xa cánh đàn ông ra, chọn mâm phụ nữ mà ngồi. Những gương mặt bợm rượu tôi đã điểm tên, nhớ mặt, để nếu có nhỡ bị lôi kéo thì cũng nhất thiết mà tránh. Thú thật, chẳng có cái dại nào bằng cái dại nào. Rượu thì ai cũng biết là hại người, nhưng cứ mỗi lần về quê tiệc tùng dỗ chạp là y như rằng say. Sướng cái mồm lúc đó, hôm sau đi làm người cứ bã ra. Khổ cái, ở quê tôi như đã thành lệ, đàn ông là phải biết uống rượu. Rượu quê nút lá chuối thì nặng đến cháy cổ. Cỗ cưới dọn ra nhiều món ngon, chẳng khác đám cưới thành phố. Hôm nay phải chú trọng vào khâu ăn cho no bụng. Đang thư thái thưởng thức bát súp khai vị thì bất thình lình có một ông cháu xuất hiện cùng với cái ly rượu trên tay. Quái lạ, sao nó biết mình ngồi đây mà đến nhỉ? Cháu mời chú một ly, 100% nhé. Thì 100%, một ly ăn thua gì? Cạn xong thằng cháu lon ton đi mâm khác. Tôi thở phào, cầm đũa định gắp miếng thịt gà thì lại thêm một ông cháu lô bô đến. Mình đã cúi gằm mặt xuống để giấu mặt, mà sao bọn nó vẫn nhận ra nhỉ? Hay là chúng nó chỉ điểm cho nhau, không biết nữa. Chỉ trong khoảng 20 phút đã có hơn chục ông cháu, ông em đến trúc rượu. Thôi, tôi không uống được nữa, uống nhiều say mất. Cháu mời chú nốt ly này, cháu là cháu rất quý chú không uống là không tôn trọng cháu. Giọng ông cháu bắt đầu lè nhè. Thì cạn. Tôi giả vờ nhấp mép, rồi lấy tay che cốc rượu vẫn còn nguyên. Thằng cháu sau khi tu cạn ly rượu, giơ cao ly theo chiều úp xuống để chứng minh đã uống hết ly rượu. Rồi nó nhìn tôi lắc đầu. Cái trò khôn vặt mánh khóe của tôi không qua được mắt nó. Lại phải cạn vậy. Lúc này tôi đã bắt đầu chánh choáng. Rượu vào mềm môi, chẳng còn nhớ quyết tâm không để say đặt ra ban đầu.
Tôi khoác vai một ông em ra bàn các bậc cha chú để ngồi mâm gần đó chào hỏi. 1, 2, 3 rô. Tôi chủ động khởi xướng trong sự hưng phấn cao độ do men rượu gây ra. Về nhà với cái bụng đói meo vì chưa kịp ăn cái gì, người thì lướt khướt say. Tôi vội vã lên giường đi ngủ. Sáng mai tỉnh dậy, người mệt bã. Nghĩ lại, thấy mình cũng chẳng ra gì. Đến cái cám dỗ nhỏ nhỏ ấy cũng chẳng vượt qua, mà mùa cưới thì mới bắt đầu. Tôi là thiên tài, chắc có lẽ vậy. Ngày mẹ mang thai tôi, sắp đến ngày sinh, có một ông thầy địa lý đi ngang qua, ông nói đất làng này sẽ sinh được một thiên tài, đó là tôi. Nghe các cụ trong làng kể lại, ngày tôi sinh ra quả là khác thường thật. Trên khắp quả địa cầu, có chỗ thì nắng, chỗ thì mưa, có chỗ lại lâm dâm, chả có chỗ nào giống chỗ nào. Tôi sinh ra cũng thật đặc biệt. 3 tháng biết lẫy, 7 tháng biết bò, 9 tháng lò dò biết đi. Lúc mới sinh ra, tôi chẳng đòi hỏi gì cả. Mẹ cho gì thì ăn nấy, có sữa thì bú sữa, không sữa thì mút nước cơm. Thậm chí sữa bột Liên Xô tôi cũng nuốt. Đến 3 tuổi, tôi cũng chẳng gây gổ hay xích mích với ai trong làng. Chỉ thỉnh thoảng giành giật đồ chơi với mấy đứa trong xóm và khóc. Lên 6 tuổi, tôi bắt đầu bộc lộ khả năng thiên bẩm là làm quen với các chữ cái ABC trong tiếng Việt. 7 tuổi đã đọc thông viết thạo. 10 tuổi đã dành các phép tính cộng trừ nhân chia. 18 tuổi tôi như một thanh niên. 25 tuổi ra dáng người lớn. 27 tuổi tôi lập gia đình. Và 30 tuổi có con đầu lòng. Năm nay tôi ngoại 50. Nhìn giống như một lão trung niên. Lại rời cho khỏe mạnh. Ngót 20 năm nữa tôi cũng giống một ông cụ 70 như bây giờ. Ngồi ngẫm lại mới thấy quả là lời ông thầy địa lý nói không sai. Tôi là một thiên tài. Chuyện vợ tôi. Nói thật với các bác, không biết vì sao ngực vợ em ngày một teo tóp, bèo nhèo, nhìn đến phát ngán. Em chả muốn nhìn, chứ đừng nói đến các bác. Vừa rồi nghe tin họp lớp cấp 3, vợ em nghe con bạn bàn ra tiệm mông má. Cha là trời, đi có một buổi mà về em nhìn không ra. Mấy con chó mỗi khi vợ em đi đâu về là chạy ra ve vẫy đuôi. Hôm nay nghe chó vừa sủa vừa thụt lùi, em tưởng là nhà có khách. Đang ngủ trưa giật mình tỉnh giấc, em chạy ra nạt mấy con chó, thì ra vợ em về. Ôi, nhìn lạ hẳn, em còn nhầm chứ đừng trách mấy con chó. Ngực vợ em tự nhiên trộ phồng phao căng đét, môi đỏ thắm chứ không phải thâm đen như người chết trôi mà lâu nay em dòm đã phát ngán. Vào nhà thấy vợ hỏi em là coi có được không, em díu cả lưỡi khen tuyệt vời. Vợ em mừng ra mặt. Vợ nói ngày kia bọn em họp lớp cấp 3 kỷ niệm 45 năm ngày ra trường, nên em sửa sang tí kẻo xấu hổ với bạn bè. Thôi thì vợ đã muốn vậy nên em chỉ biết khen, vì dẫu sao ăn rồi bán mặt cho đất bán lưng cho trời, chỉ lo làm ruộng. Bây giờ gặp bạn bè hội lớp có sửa sang tí như vậy cũng mừng cho vợ. Chiều nay đi làm về em thấy vợ buồn ủ rũ, ngực thì teo tóp, mặt xám hoắt. Em lo quá, hỏi ra thì vợ mới nói là mai em không đi họp lớp nữa đâu. Em hỏi sao lại thế? Vợ em vừa khóc vừa kể là em tưởng đi họp lớp gặp bạn bè nên mông má tí. Em mua đôi ướm xốp mặc vào cho bằng bạn bằng bè. Ai ngờ sáng nay nghe tin người tiêu thụ hàng giả có thể sẽ bị phạt. Em lo quá, đã vứt đôi ướm vào thùng rác. Dại gì mà để bị phạt chứ, có khi mất cả tạ lúa đấy chứ.
Mà anh cũng cẩn thận. Mấy kỳ răng giả của anh lo mà vứt đi đi, không lại bị nộp phạt thì tiền đâu mà nộp. Nghe vợ em nói vậy, em vừa thương vừa lo. Các bác có cách gì chỉ giúp em với. Nếu em vứt mấy cái răng giả đi thì chỉ có mà húp sữa, mà tiền đâu mà mua sữa. Còn vợ em thì có sữa nữa đâu mà để em húp. Chuyện lạ. Hôm nay lão cùng Hải Khùng đang ngồi uống nước thì hắn sang. Trên tay hắn cầm một túi quà. Hắn là Tâm, con ông Chánh. Thực ra ông ta tên là Nhẫn. Ngày trước làm quan tòa của huyện nên người ta hay gọi là ông Chánh. Từ đó thành tên. Nhà kế bên nhà lão. Hắn mới được phong quân hàm và được bổ nhiệm lãnh đạo của ngành có quyền lực của tỉnh. Hắn về thắp hương cho tổ tiên như các cụ ngày xưa nói là vinh quy bái tổ. Hôm qua, hắn mở tiệc ăn mừng, khách khứa đông vô kể. Hắn phải mượn khoảng sân của lão để cho quan khách gửi xe và lão trở thành kẻ trông xe không công. Vì vậy, hôm nay hắn sang để cảm ơn, chứ thực ra từ trước tới giờ hắn có về cũng chẳng thèm đến nhà ai. Huống chi, nhà của một lão gàn. Vào tới nơi, hắn chào lão, rồi khẽ gật đầu với Hải. Lão mời hắn ngồi uống nước. Lão quay sang phía Hải Khùng nói, chú Hải, có biết đây là ai không? Hải Khùng gật đầu cười nói, ông Tâm đây, ai mà chả biết, quan to mà. Hải nghe nói vậy, lão quay sang hắn nói, chắc ông cũng biết chú Hải chứ? Hắn gật đầu nói, thằng Hải Khùng xóm đông có phải không? Lão gật đầu rồi nói, chắc ông và chú Hải cùng lứa tuổi với nhau. Hắn nhếch mép cười nói, Hải ít hơn tôi nhiều. Khi tôi đi học vỡ lòng, hắn còn phải cõng. Hải Khùng nghe hắn nói vậy, liền cười nói, kỳ thật, tôi với ông, ai nhiều tuổi hơn ai cũng khó mà biết được. Vì khi mẹ ông sinh ông và mẹ tôi sinh tôi, mẹ ông thì sinh ông ở đâu? Còn tôi nghe nói mẹ tôi đi cắt cỏ rồi sinh tôi rơi ở ngoài bờ ruộng, nên chả có ai làm chứng là ông hay tôi trước ai sau. Làm một ngụm trà, Hải nói tiếp, chỉ có một thực tế là chứng minh tôi nhiều tuổi hơn ông, đó là tôi học xong cấp 3 rồi, ông đang còn học cấp 2. Còn hơn nữa, lúc đó ông còn làm ở huyện, ông có trong danh sách ứng cử. Nên Hải lại cười nói, tôi biết rõ ngày tháng năm sinh của ông. Khi đó bà con ở xóm ông còn nói ông giống Na Cha biến hóa khôn lường, nên ông còn ít tuổi hơn cả em gái ông. À mà hồi đó ông có tốt nghiệp cấp 2 không ấy nhỉ? Ông Hải nói tới đây, hắn nổi cáu nói, đồ khùng. Rồi hắn quay sang lão, tôi sang cảm ơn lão. Rồi hắn cầm túi quà rồi nói, có mấy lạng chả thái sang biếu lão, giờ tôi có việc xin phép lão tôi về. Nói xong, hắn quay về không thèm nhìn Hải nữa. Khi hắn về rồi, lão còn hỏi Hải, chú nói thật không? Hải cười nói, kỳ thực, hắn nhiều hơn tôi vài ba tuổi, nhưng hắn học ở lại hoài, nên tôi học xong cấp 3, hắn còn học lớp 7. Theo tuổi thật thì hắn hưu rồi, nhưng hắn sửa tuổi nên hắn còn phục vụ dài dài. Hắn còn ít tuổi hơn cả cô em gái hắn mấy tuổi đấy. Đúng là thủ đoạn quá. Nhắc khéo. Rabinovich gặp bạn Cố Chi ngoài phố. Ôi, bao năm nay rồi, bao nhiêu mùa đông đã qua, dạo này làm ăn ra sao hả? Làm nghề gì thế? Người bạn trả lời, cảm ơn, bạn tôi ơi. Thì tớ ngồi viết nhật ký thôi mà. Viết nhật ký cơ à? Tuyệt quá nhỉ? À mà này, cậu đã viết đến đoạn vay của tớ 500 rúp chưa ấy nhỉ?
nhắc vợ. Có một người đàn ông nói với vợ rằng hôm nay là một ngày đẹp trời đấy em ạ. Ngày hôm sau, người chồng vẫn nói hôm nay là một ngày đẹp trời. Ngày hôm sau nữa, anh ta vẫn lặp lại y hệt như vậy. Cuối cùng, sau một tuần, người vợ không chịu nổi mới hét lên rằng anh đang bị cái quái gì thế hả? Từ đầu tuần tới giờ, ngày nào anh cũng nói hôm nay là ngày đẹp trời. Tôi nghe đến phát chán lên rồi đấy. Người chồng nhìn vợ rồi nói, thế em không nhớ à? Tuần trước chúng ta cãi nhau, em nói tôi sẽ bỏ anh vào một ngày đẹp trời nào đấy. Tôi nói vậy thì sao? Bà vợ vẫn hầm hầm, thì anh chỉ muốn nhắc cho em nhớ thôi. Trường sinh bất tử. Có một chàng đến gặp thầy tướng số trình bày nguyện vọng của mình. Dạ, thưa thầy, con có nguyện vọng được sống trường sinh bất tử ạ. Thầy cho con lời khuyên là con phải làm thế nào ạ? Anh hãy về và cưới vợ đi. Dạ thưa, và con sẽ được sống vĩnh cửu đúng không ạ? Không, khi đó nguyện vọng của anh sẽ tự biến mất. Xem bói. Vợ gục đầu vào vai tôi giọng nũng nịu. Anh có yêu em không? Hỏi vơ vẩn thật. Không yêu em thì anh còn lý do gì để sống trên đời này chứ? Thế anh đã bao giờ phản bội em chưa? Chưa, anh đâu có ngu đến mức tự hủy hoại cuộc sống của mình như thế. Thế anh thề đi. Anh thề, nếu anh mà phản bội em thì anh sẽ bị liệt dương. Khiếp, anh thề độc thế. Lần sau, thề cái gì thì thề, nhưng cấm không được lôi cái đó ra thề nghe chưa? Nhỡ nó mà thành sự thật thì em còn lý do gì để sống trên đời này nữa đây? Mà anh ơi, sao em? Trên huyện có thầy Sang xem bói rất giỏi. Thầy chỉ xem qua bàn tay là biết được người đó có ngoại tình hay không đấy. Mai, anh đi với em đến đó xem thử nhé. Đi thì đi, sợ gì? Thời buổi này mà em còn tin mấy trò bói toán, mê tín dị đoan đấy à? Không phải là mê tín đâu anh ơi. Thầy xem đúng lắm. Và xem miễn phí nữa chứ, không lấy tiền đâu nhé. Em được chứng kiến một lần rồi nên em biết mà. Thầy nói chi tiết lắm. Ngày nào, giờ nào, vào nhà nghỉ nào, phòng nào, dùng hết mấy cái bao, thầy đọc ra hết. Cái ông khách hôm ấy đi cùng vợ, nghe thầy kể ra thì mặt cứ tái mét, cứng họng. Nhưng về sau vẫn cố cãi chảy cãi cối. Thầy Sang bực mình quá, mới đốt một lá bùa cho ông chồng ấy uống. Vừa uống trôi khỏi cổ, ông chồng lập tức như bị thôi miên ấy, quỳ rụp xuống trước mặt vợ. Có bao nhiêu vụ ngoại tình nói ra với vợ hết. Anh không tin thì cuối tuần này cứ đi với em đi. Em sẽ nhờ thầy xem cho. Hay để hôm khác đi. Giờ mới nhớ ra là mai anh có cuộc họp quan trọng đây này. Vợ tôi nghe thế thì cũng ậm đồng ý. May quá, vậy là tôi còn thời gian để thu xếp. Chứ nếu vợ tôi đòi đi ngay thì thực sự là nguy to. Tôi trước giờ vốn không tin lắm vào bói toán. Nhưng nếu theo như những gì vợ tôi đã nói và chứng kiến thì đúng là ông thầy Sang này giỏi thật. Mà nếu giỏi thật thì tôi nguy thật rồi, nguy thật. Không được, không thể để chuyện đó xảy ra được. Vậy là chiều hôm sau tôi giấu vợ xin nghỉ làm rồi cặm cụi phi xe lên huyện, hỏi dò mãi mới đến được nhà ông thầy Sang. Bước chân vào đã thấy khách xếp hàng chờ xem ngồi la liệt, ngổn ngang từ sân đến cửa. Cứ xem xong một cặp thì thầy Sang lại ra và gọi cặp khác vào. Nhiều lúc đang yên thì lại nghe bên trong phòng thầy có tiếng đàn bà rú lên rồi khóc lóc gào thét. Trời ạ, vậy ra bấy lâu nay tôi bị ông lừa gạt, bị ông biến thành con lợn mà tôi không hề biết. Vẫn cứ tin vào mấy lời thề thốt ngon ngọt của ông. Giờ thì ông còn cãi đường nào? Đi về nhà, ông biết tay tôi. Và sau đó
là cảnh ông chồng run rẩy, rúm gió như một con chó bị vợ kéo tai lôi sành sạch ra ngoài. Nhưng cũng có những đôi đi từ trong phòng thầy ra với vẻ rất tình cảm. Họ khoác tay, gục đầu vào vai nhau, mỉm cười đầy mãn nguyện. Nhìn họ yêu đời phơi phới như vừa trút được gánh nặng nghìn cân, như bầu trời vừa bỏ lại sau lưng những ngày mưa gió tơi bời. Chỉ còn mây trắng xinh, nắng lung linh trên nền xanh bao la, chỉ còn bướm, còn hoa cùng bầy chim rộn rã hát ca. Đến khoảng cuối giờ chiều thì khách cũng đã vãn hẳn, và rồi lúc gà nhập nhoạng lên chuồng thì chỉ còn có một mình tôi ở lại. Thầy Sang thấy vậy thì vẫy tay gọi tôi vào. Trong phòng, thầy đặt một cái điện thờ khói hương nghi ngút, nồng nặc, hoa quả và bánh kẹo xếp thành hàng, thành đống dài dằng dặc. Thầy bảo tôi ngồi xuống chiếu, rót trà vào chén cho tôi, rồi cất giọng ỉ ôi: "Sao con đi có một mình? Thường thì những người tới đây đều đưa vợ hoặc chồng đi theo." "Dạ, con không đến xem, mà con đến có việc nhờ thầy giúp ạ." "Chả là..." "Thôi, khỏi phải nói, ta hỏi vậy, chứ ta biết thừa rồi." "Dạ, chăm sự nhờ thầy, 1-2 ngày tới, vợ con nó sẽ đưa con đến đây. Nếu con mà tử tế thì chẳng nói làm gì. Đằng này con cũng có 5-7 lần lăng nhăng linh tinh bên ngoài, thế nên con phải đến gặp thầy trước để..." Tôi vừa nói vừa nhẹ nhàng đẩy xấp tiền về phía thầy. Thầy Sang cầm cục tiền lên đếm đếm rồi gật gù, giọng đầy cảm thông: "Ta hiểu mà, mọi việc sẽ đúng như ý con. Phá hoại hạnh phúc của người khác không phải là điều ta muốn làm. Đó là việc thất đức mà. Con thấy đấy, ta xem cho mọi người đều miễn phí, có lấy của ai đồng nào đâu." "Dạ, thầy thật đại từ đại bi, nhưng thầy ơi, xem miễn phí mà sao nhà thầy vẫn giàu thế ạ? Toàn đồ xịn, xe xịn, chắc thầy phải có nguồn thu nhập nào khác chứ?" "Đúng vậy, thu nhập chính của ta là từ những thằng như con đấy." "Giờ còn sớm, lát nữa con sẽ thấy khách vẫn cứ ngùn ngụt và chỉ đi một mình thôi, chứ không đi theo cặp giống như ban ngày." "Vậy tức là những đôi mà đưa nhau đến nhà thầy vào ban ngày thì trước đó một trong hai người họ đã đến gặp thầy vào ban đêm sao?" "Đúng rồi." "Vậy sao con vẫn thấy có người sau khi được thầy xem thì gào thét, khóc lóc, rồi lôi sành sạch chồng hoặc vợ của mình ra ngoài vậy ạ?" "Đó là bọn cò, là người của ta. Chúng nó diễn trò ấy mà. Phải diễn như thế thì những người như vợ của con mới tin, mới rỉ tai nhau rồi đưa thêm vợ thêm chồng của họ tới chứ. Và phải thế thì những người như con mới tới đây đưa tiền cho ta chứ." "Dạ, vậy chắc thầy bận rộn lắm phải không ạ?" "Đương nhiên rồi. Đàn bà thường nghi ngờ chồng, nên nếu có dịp kiểm chứng những nghi ngờ ấy thì họ không bao giờ chịu bỏ lỡ. Còn mấy lão chồng cũng vậy, khi nghe tin có thể lúc đầu vẫn bán tín bán nghi, nhưng rồi thì thằng nào cũng phải cuống cuồng đến gặp ta thôi. Bởi vậy ta làm không hết việc bao giờ, đang định mở thêm mấy chi nhánh nữa thì vì khách đến càng ngày càng đông đấy." "Dạ, vậy theo thầy, liệu có thầy bói nào có tài năng thật sự mà có thể xem và biết được chuyện ngoại tình của người khác không ạ?" "Trên thế giới thì ta không biết, nhưng ở Việt Nam thì ta khẳng định là không có. Bởi nếu có thì vợ ta đã lôi ta đến đó từ lâu rồi. Và tất nhiên ta sẽ chẳng thể còn lành lặn mà ngồi đây để lấy tiền và lo giữ gìn hạnh phúc cho vợ chồng con được. Cũng bởi thế, hôm đến nhà thầy Sang, trong khi vợ tôi thấp thỏm bồn chồn thì tôi lại rất tự tin và thoải mái. Cứ mỗi lần thấy cảnh một bà vợ quát tháo khóc lóc, vừa kéo tai lôi chồng sành sạch từ trong phòng thầy ra, là vợ tôi lại thở dài thườn thượt nhìn sang tôi, giọng bùi ngùi: "Khổ thân anh chồng quá." "Khổ gì? Cái loại chồng ấy thì vứt đi cũng đáng chứ khổ cái gì." Vợ tôi nghe vậy thì chỉ im lặng, gục vào vai tôi dịu dàng, miệng cười tủm tỉm:
và nụ cười tủm tỉm ấy còn theo vợ tôi trên suốt đoạn đường về và suốt những ngày sau đó. Đương nhiên rồi, với người phụ nữ thì còn gì vui hơn khi biết rằng chồng mình là một người đàn ông trung thủy, chưa bao giờ làm điều gì phản bội hay có lỗi với mình. Rồi mấy hôm sau, tự nhiên vợ ôm tôi thì thào: "Em xin lỗi vì lâu nay đã nghi ngờ anh, đừng giận em nhé." "Sao anh giận em được chứ? Có giận thì anh giận bản thân mình đây này. Vì dù anh chưa bao giờ làm gì phản bội em, nhưng để em phải nghi ngờ, dù chỉ một chút xíu thôi, ấy cũng vẫn là lỗi của anh. Giờ thì em tin anh rồi, sẽ không bao giờ em nghi ngờ gì anh nữa. Thế em thề đi, em thề nếu em còn nghi ngờ anh thì em sẽ bị liệt." "Khiếp! Thôi, lần sau thề cái gì thì thề, nhưng cấm không được lôi cái đó ra thề đấy, vì nó vớ vẩn bỏ xử. Bấy lâu nay anh có thấy nó động đậy bao giờ đâu mà em lại thề cho nó bị liệt chứ." Đôi lúc tôi cứ tự hỏi mình rằng có phải tôi đã mất tiền oan cho lão thầy Sang ấy, bởi lão ta đâu có tài năng gì đâu, chỉ là lừa bịp thôi mà. Nhưng nghĩ lại thì cũng không hẳn là oan, bởi nếu tôi tử tế thì tôi đã không phải bỏ ra số tiền đó, và cũng coi như số tiền ấy tôi dùng để mua lấy sự tin tưởng của vợ dành cho tôi, để mua lấy hạnh phúc gia đình. Với tôi, hạnh phúc gia đình là thứ quý giá lắm. Bỏ chút tiền ấy ra để mua kể cũng đáng, thậm chí là quá đáng. Không lại, không đón dâu. Nhất bái gia tiên, nhị bái cao đường, phu thê giao. Bộ phim Tàu đang hồi hấp dẫn, chiếu cảnh chú rể đang sắp tham gia cuộc đấu võ, mà đám cưới vẫn đầy đủ nghi thức. Bỗng có tiếng thè thé: "Nhà trai đến rồi. Thưa chú mẹ, cháu mời chú sang. Nhà trai đến rồi." Đứa cháu tớn tác chạy vào làm hắn mất hứng. Xem phim Tàu nửa chừng rồi bỏ dở. Nó bứt rứt khác nào đang nhậu, vừa mềm môi thì lại bị vợ tước mất chai rượu chứ. Biết rồi, hắn lảo bảo, xốc vội lại chiếc cà vạt, xỏ đôi dép lê rồi sang nhà chị dâu, nơi có đám cưới của đứa cháu gái ruột. Anh trai mất sớm nên chưa quá 40 tuổi, hắn đã là chủ trì của đám cưới này. Chú rể cũng do hắn kiếm từ đám bạn thợ nề làm chung, chứ cháu gái hắn đã xếp loại quá lứa. Nhỡ thì làng hắn bây giờ không còn một ngôi chùa, một cái đình và một cây đa sau bao năm chiến tranh giặc giã. Tuy vậy, mấy năm gần đây đổ các loại tục lệ nhiêu khê không biết từ đâu sống dậy, hay đem từ nơi khác về trùm lên các đám ma chay cưới hỏi, khiến cho lớp trẻ như hắn phát ngán. Hai họ đã làm xong các thủ tục cần thiết. Có người hô: "Cô dâu chú rể bái gia tiên xong, trao nhẫn cho nhau để chụp ảnh nào." Một ý nghĩ chợt lóe lên trong đầu hắn, cao giọng: "Hai cháu sang quỳ lại mẹ bên kia, rồi sang đây lại chú thím." Mọi người tưởng ông chú cô dâu vui tính nói đùa. Không, mặt hắn lạnh tanh: "Nhập gia thì tùy tục, gia phong nhà tôi xưa nay giải thế, tôi không dám đổi." Mặc dù cho bà chị dâu ghé tai nói nhỏ rằng mấy chục năm làm dâu ở nhà hắn, bà chưa được dạy cái môn gia phong này, hắn kiên quyết không quỳ lại, cô dâu không được bước ra khỏi cửa. Mắt chú rể đã hơi vằn đỏ, và hai bên thái dương cứ giật giật gườm gườm nhìn ông chú vợ mà thường ngày nhậu với nhau vẫn mày tao chí tớ. Đã thế, ở cái vùng này chả ai lạ, nhà cô dâu mấy đời nay chỉ có cày ruộng, đến nay mới có ông chú út này tốt nghiệp khoa thợ nề sau nhiều năm liên tiếp làm phụ vữa. Nhưng chú rể cứ phải nhịn: "Dạ, chú cho chúng con xin, bây giờ đời sống mới, đơn giản đi thôi. Đã bảo không quỳ lại, cả hai đứa đừng hòng đưa nhau về." Hàng giờ đồng hồ trôi qua,
Ai khuyên nhủ, xin xỏ, ông chú trẻ đều không đổi ý. Về, không dâu riếc gì hết. Thằng này không biết lại ai cả. Ông cháu rể kiêm bạn thợ nề hết kiên nhẫn, quăng bó hoa, giật cà vạt, hét lên và hầm hầm bước ra ngõ. Nhà trai lục tục ra theo sau. Bọn trẻ còn nhanh hơn, vừa tranh nhau nhặt hoa rơi, chúng vừa hét toáng. Ê, không đón dâu, không đón dâu. Cô dâu vừa khóc vừa lật đật chạy ra ngõ, lại không dám chạy nhanh phần vì vướng vào quần áo. Nhưng nhất là cô sợ động cái thai trong bụng, có lẽ đã vài tháng. Trong nhà, ông chú vợ hụt chết lặng như người ngồi luyện công. Vợ hắn, chị dâu hắn thi nhau xỉa sói. Rượu nữa vào, cứ xem phim Tàu cho lắm vào. Gia phong với cả bệnh phong. Khi đàn ông đi chợ: Em ơi, bán cho anh 10 lạng thịt. Anh mua 1 cân à? Không, anh mua 10 lạng. Thì 10 lạng chả là 1 cân còn gì. Cứ bán cho anh 10 lạng. 1 cân là 10 lạng mà không biết. Lẩm nhẩm, đúng là khùng, hầm mà. Hầm khủng cũng được, em cứ bán 10 lạng cho anh. Hôm trước, anh bảo em bán cho anh 1 cân, về vợ anh nó cân lại, được có 8 lạng thôi. Cô ấy bảo, nhà bao việc, nhờ chồng có thế mà cũng không nhớ. Chọc đầu. Có một ông thấy bạn mình bị chọc đầu nên ngạc nhiên thốt lên: Ôi trời ơi, ông bị nấm đầu hay sao mà lại cạo chọc đầu thế kia? Thấy bạn hỏi vậy, ông kia đỏ mặt đáp: Không phải, tôi bị vợ và bồ nhí nhổ chọc đầu đấy. Ông này sửng sốt. Ông cứ nói đùa, sao lại có chuyện ấy chứ? Ông kia xoa đầu, cười cười rồi giải thích: Ông biết mà, trước tôi tóc hoa râm đấy chứ. Khi ở bên tôi, bà vợ cứ nhổ hết tóc đen đi để cho các cô gái trẻ chê tôi già, đừng có lén phén lại gần. Vừa qua, tôi có bồ nhí, cô ấy lại nhổ hết tóc trắng để cho tôi trẻ ra. Vì vậy, đầu tôi chọc lóc thế này đây. Đi cầu thang. Có một anh chàng bị ngã cầu thang gãy chân, phải vào bệnh viện bó bột. Sau khi bó bột xong, bác sĩ dặn anh không được đi cầu thang khi chân còn bó bột đấy nhé. 4 tháng sau, chân đã lành, anh quay vào bệnh viện để tháo bột. Khi bác sĩ tháo bột xong, anh hỏi bác sĩ: Thế bây giờ tôi đi cầu thang được rồi chứ ạ? Bác sĩ gật đầu dặn dò: Được rồi, nhưng anh vẫn phải cẩn thận đấy nhé. Được bác sĩ cho phép, anh hớn hở nói: Ôi thật là nhẹ nhõm, bây giờ tôi không phải leo trèo nữa. Bác sĩ nghe vậy ngạc nhiên hỏi: Ô, thế sao anh lại phải leo trèo? Tôi không hiểu. Anh chàng cười rồi giải thích: Dạ, chả là lúc trước bác sĩ bảo tôi không được đi cầu thang, nên thành ra tôi phải đi bằng lối cửa sổ và đi lên xuống bằng ống thoát nước đấy ạ. Họ yêu quý. Đi làm về muộn, anh chồng thấy vợ chỉ dọn ra 2 củ cà rốt sống và vài lá xà lách, không kèm theo một thứ gia vị nào cả. Thấy lạ quá, anh chồng cau mặt hỏi vợ: Thế này có nghĩa là sao em? Nhìn thái độ của chồng khó chịu, chị vợ với vẻ nghiêm trang đáp: À, buổi chiều có một người phụ nữ gọi điện thoại cho anh rồi nói: Anh đấy à, con thỏ yêu quý của em. Nên em nghĩ chắc bây giờ anh chỉ thích 2 món này thôi, nên cô ta mới gọi anh là thỏ như vậy. Vậy nên em dọn cho anh ăn, thế này là hợp khẩu vị của anh rồi còn gì. Việc thích hợp. Có một cô nàng xinh đẹp gọi thợ đến sửa tivi tại nhà. Khi công việc hoàn thành, trả tiền xong, cô nàng liếc mắt tình tứ nói với anh thợ trẻ: Em phải đưa ra một đề nghị bất thường, nhưng em xin anh, hãy hứa giữ bí mật chuyện này cho em nhé. Nghe đề nghị vậy, anh thợ khấp khởi
vừa hồi hộp và chấp thuận ngay. Cô gái liền dẫn anh ta vào phòng ngủ, chỉ chiếc giường kể lể. Chồng em là một người đàn ông nhu nhược, bất lực trong chuyện này. Kể từ lúc anh mới tới, em đã nghĩ anh thích hợp với chuyện đó thay chồng em mà. Anh Thợ chừng sốt ruột, cứ gật đầu lia lịa giục. Được, anh sẵn sàng phục vụ em vô điều kiện. Bây giờ chúng ta vào việc ngay đi nào. Thấy anh Thợ nhiệt tình, cô gái không còn giữ ý nữa mà bảo, vậy bây giờ anh hãy giúp em khiêng chiếc giường này lên tầng trên được không ạ? Kiểm tra trí thông minh. Thầy giáo kiểm tra chỉ số thông minh của một học sinh. Thầy hỏi, ai là con của cha mẹ em mà lại không phải là anh chị ruột của em? Tí trả lời, dạ, đó là em Tí ạ. Thầy rất hài lòng. Đến lượt Tèo, thầy hỏi, ai là con của cha mẹ em mà lại không phải là anh chị em ruột của em? Tèo gãi đầu gãi tai. Dạ, thưa thầy, để em về nhà suy nghĩ đã ạ. Về nhà nghĩ mãi không ra, Tèo bèn đi hỏi Tẹo, ai là con của cha mẹ cậu mà lại không phải là anh chị em ruột của cậu nào? Tẹo đáp ngay, đó là Tẹo còn là ai nữa? Hôm sau, Tẹo hớn hở đến lớp khoe với thầy chắc như đinh đóng cột. Thưa thầy, em biết đó là ai rồi ạ. Đó là bạn Tẹo ạ. Thầy lẩm bẩm, sao lại thế được nhỉ? Phải là Tí chứ nhỉ? Yêu nhầm cô nàng mệnh hỏa. Buổi tối, Tô buồn bã ôm một hộp quà trở về ký túc xá. Bạn cùng phòng tò mò hỏi, có chuyện gì sao? Trông mày lại thảm thế. Tô khổ sở nói, tao bị em Tún đá rồi mẹ ạ. Vừa mới tặng quà sinh nhật là em ấy trở mặt luôn chứ. Cậu bạn cảm thán, sao phũ thế? Mà mày tặng quà gì mà em nó lại nổi giận như thế? Tô uất ức nói, mày cũng biết em Tún mệnh hỏa và xưa đến giờ chỉ thích dùng đồ gì mà hợp với mệnh của cô ấy thôi. Hôm trước tao hỏi sinh nhật em thích gì để anh còn tặng, em mới bảo cái gì cứ hợp mệnh hỏa là được. Hôm sinh nhật tao mua tặng cái bếp ga mini, chả hiểu sao lại đùng đòi chia tay chứ. Quà hợp với hỏa thế mà còn muốn cái gì nữa. Người vợ chu đáo. Hôm sau chồng đi công tác. Sau khi chuẩn bị cẩn thận quần áo và đồ dùng vào vali, người vợ chu đáo lấy hộp bao cao su trong tủ đưa cho chồng 3 chiếc. Anh mang theo đi, nhiều khi cần còn có cái mà dùng. Thấy vợ quá chu đáo và tâm lý, anh chồng vui vẻ ôm hôn vợ và nói, em đưa hết cho anh luôn đi, có 3 cái, lỡ muốn dùng thêm thì lại thiếu biết làm sao. Tỏ thái độ cương quyết, cô vợ cất ngay hộp bao cao su vào tủ rồi bảo với chồng, không được đâu, chỉ còn có 5 chiếc, phải để ở nhà, lỡ em cần thì còn có cái mà dùng chứ. Đêm động phòng, sau giây phút mặn nồng, chồng ôm vợ thủ thỉ. Chồng bảo, em thấy thế nào? Thật là tuyệt vời phải không em? Cô vợ bẽn lẽn trả lời, em thấy cứ như đi xe bus ấy. Chồng suy tư một chút rồi nói, thế ý em là của anh vừa to vừa khỏe phải không? Vợ đáp, dạ không, vì mấy ông lái xe bus cứ hay nói, vào sâu nữa, vào sâu nữa, phía sau còn chỗ, sao cứ đứng trước cửa như thế? Hắn nói với vợ rằng sẽ đi công tác hết tháng 12, nhưng rồi hắn nghĩ Noel mà để cho vợ ở nhà lạnh lẽo bơ vơ một mình kể ra cũng tội. Nên hắn thu xếp về nhà sớm trước Noel và tất nhiên là không báo trước cho vợ vì hắn muốn dành cho vợ sự bất ngờ. Nửa đêm hắn cộc cộc gõ cửa, vợ lục đục ra mở cửa
Thấy hắn, vợ liền ôm chầm reo lên mừng rỡ, rồi lôi thốc hắn lên giường. Hắn nhẹ nhàng gỡ tay vợ ra âu yếm rồi bảo, đợi anh đi tắm cái đã. Hắn mở cửa vào nhà tắm và há hốc mồm ngạc nhiên khi thấy có một ông già Noel đang đứng tần ngần trong đó. Vốn yêu quý ông già Noel từ nhỏ nên hắn niềm nở tới bắt tay ông, giọng phấn khởi. Ôi ông già Noel, ông vào từ lúc nào vậy? Sao lại đứng ở trong này chứ? Thì tại nhà anh không có ống khói nên ta đành phải chui vào bằng ống bồn cầu đấy chứ. Ông già Noel bực bội trả lời. Thế ông cầm cái bao cao su làm gì vậy? Không phải bao cao su, nó là cái tất để cho quà vào. Hắn hỏi, thế quà đâu? Đã kịp cho vào đâu, mới lôi được quà ra chuẩn bị cho vào thì anh về tới mà. Cô con gái đang tuổi mới lớn bỗng thích nghe chuyện lãng mạn, liền hỏi bố mẹ, thế ngày xưa bố mẹ cưa nhau như thế nào ạ? Bà mẹ mơ màng, chà, ngày đó mẹ được nhiều anh theo đuổi lắm, vì muốn lấy mẹ mà họ đánh nhau đến sứt đầu mẻ chán luôn, trong số đó có cả bố con nữa đấy. Ông bố tỉnh bơ, hồi đó thanh niên trong làng có giao kèo, ai thua thì phải lấy mẹ con. Thế là cả đám lao vào liều mạng đánh đấm. Mà khổ năm đó nhà nghèo, bố gầy quá nên đánh không lại tụi nó. Có một ông chuyên buôn lậu rùa quý. Một hôm đi chơi vô tình mua được một con rùa rất hiếm, mắt nó sáng long lanh. Do không chuẩn bị trước, lại sợ bị phát hiện nên phải giấu vào chiếc quần sọt cho kín. Khi lên chuyến tàu trở về, do tàu đông nên phải đứng cùng nhiều người. Chắc do nóng quá nên chú rùa luồn cổ xuống dưới để thò đầu ra. Ông ta vội nhét vào, nhưng chú ta vẫn nhoi đầu ra. Ông lại thò tay xuống định nhét vào, thì chợt có một bà to béo đứng bên cạnh nói, bác ơi, bác cứ để cho em ngắm nó tí. Nói thật với bác chứ, em đã 5 đời chồng rồi, nhưng chưa thấy cái nào như cái của bác cả. Khi nó thò ra, em còn thấy nó có mắt chớp chớp, mà nó lại còn liếc em nữa chứ. Trong giờ sinh vật học, thầy giáo giảng khi người ta hoạt động sinh lý thì người ta đã tiêu hao một năng lượng đáng kể. Mỗi lần như vậy tương đương với xúc 1 tấn than. Bỗng nhìn xuống ở cuối lớp, có một học sinh đang ngáp ngắn ngáp dài. Thầy giáo bực mình quát, này cậu kia, tối qua làm gì mà bây giờ đang ngồi ngáp thế hả? Dạ, thưa thầy, tối qua em xúc 3 tấn than ạ. Có một cậu nhóc nọ, nó là đứa vốn rất thích ăn trứng. Cứ đến bữa mà không có trứng thì cô cậu lại nhõng nhẽo không chịu ăn. Bố mẹ thấy vậy, lo lắng về điều này, nên hai vợ chồng họ bèn tìm cách để cho nó chán cái món trứng. Nhưng mọi cố gắng vẫn không mang lại tác dụng gì cả. Rồi một hôm, bố mẹ nảy ra một ý là dùng lốp cao su rồi thái nhỏ ra cho vào trứng, tránh để nó không nuốt được. Nhưng khi đến bữa ăn, thằng cu vẫn cố gắng ăn hết thật nhanh. Khi ăn xong, nó liền chạy ra sau vườn, sau nhà có cái chuồng gà. Nó liền túm cổ con gà trống, lắc lắc rồi hét vào mặt con gà trống rằng, tao cảnh báo mày nhé, lần sau tao cấm mày dùng bao cao su nghe chưa? Ngoa mồm. Ngày xưa, ở một ngôi làng nọ, có 2 gia đình sống cạnh nhà nhau. Nhưng 2 gia đình thường xuyên xảy ra va chạm không đáng có. Một hôm, do mâu thuẫn
đã đẩy lên đỉnh điểm nên hai bà không còn giữ được bình tĩnh nữa. Bà nào cũng không vừa, chửi nhau từ sáng đến chiều không phân thắng bại. Mệt nhừ cả người mà không ai chịu bỏ cuộc trước. Thế là chuyển từ võ mồm sang võ mông. Hai bà tuột quần chổng mông cho nhau, không thèm chửi nữa. Thỉnh thoảng lại ngoái đầu lại nhìn. Gia đình bên này có ông chồng đi làm về, thấy vợ còn chưa nấu ăn, liền hỏi tại sao. Bà vợ bảo đang mắc chổng mông, không thể thua được. Ông chồng thấy thế, liền bảo bà đi nấu ăn đi, để đấy tôi chổng cho. Và người chồng thay vợ tuột quần chổng mông, thỉnh thoảng lại ngó sang, thấy bà hàng xóm không mặc quần, còn chổng mông cho mình. Anh chồng thấy thế không chịu được và đã... Một lúc lâu, bà hàng xóm không nghe bên đối diện động tĩnh gì, mới ngó đầu ra trở lại. Bà ta vội vàng đứng bật dậy, vỗ tay vui mừng, mồm thì chửi rủa. Chết cha mày chưa con, ngoá mồm cho lắm vào, giờ đã lòi ra một khúc ruột rồi. Thằng Triệu, nghe tao nói này, tao với mày và tất cả anh chị em đã thống nhất với nhau là chốt đến hết ngày hôm qua. Dù cho mày không có hay như thế nào đi chăng nữa, thì ít nhiều mày cũng phải có lời nói với tao và anh em. Mày để tao và anh em chờ mày đến tận đêm hôm qua. Điện thoại thì mày không nghe máy. Còn bây giờ tao nói cho cái loại mày biết này, tao sẽ để cho mày ăn nốt cái Tết này. Đến ngày 28 tháng 12 âm lịch, mày không quay về gặp và nói chuyện đàng hoàng với tao thì chắc mày hiểu như thế nào rồi đấy. Bởi tính tao là không thích đùa, tao nói là tao làm. Chốt lại, ngày 28 tháng 12 âm lịch, mày phải về gặp tao. Còn không là dù cho mày trốn ở đâu, tao sẽ cũng tìm và bế mày về đấy. Đừng có đùa với tao. Tốt nhất mày nên rủ cả thằng Tỷ về cùng luôn. Thằng Tỷ trốn lâu quá rồi, anh em tìm mấy năm nay không gặp, chắc giờ nghe nói đang trốn ở Trung Đông. Mày nhìn xem, còn mỗi tao với thằng Trục và thằng Nghìn ở đây thì Tết với Nhất gì nữa. Nhân viên văn phòng. Trong công viên có một người phụ nữ trung niên ngồi nghỉ trên ghế đá. Một người đàn ông đứng tuổi ngồi xuống bên cạnh. Ông hỏi, xin lỗi, chẳng hay bà có phải là nhân viên văn phòng không? Người phụ nữ ngạc nhiên, đúng thế, sao ông lại đoán được chứ? Thì nhìn cái mặt đần đần là biết rồi. Người phụ nữ tức giận nói, có mà mặt ông đần thì có ấy. Người đàn ông buồn rầu đáp, thì tôi cũng là nhân viên văn phòng mà. Có một anh chàng nọ, nổi tiếng là thông minh, ra hàng dầu mua đôi giày, chọn mãi mới được một đôi ưng ý. Chủ cửa hàng nhất quyết đòi 400.000 đồng. Anh chàng nảy ra một kế, mình chỉ mua một chiếc thôi, trả họ 300.000 đồng. Hôm sau quay lại, mình sẽ trả chiếc còn lại là 10.000. Kiểu gì họ cũng bán, vì không bán cho mình thì cũng chẳng bán được cho ai chiếc giày ấy. Thế là ta sẽ tiết kiệm được 90.000. Nghĩ xong, anh ta làm liền. Nghe anh chẳng mặc cả, chủ cửa hàng đồng ý bán một chiếc của đôi giày ấy với giá 300.000. Hôm sau, anh chàng quay lại, trả giá chiếc giày còn lại 10.000 đồng. Chủ cửa hàng mỉm cười tinh quái, chiếc còn lại 200.000. Nếu chú không mua ở đây thì cũng chẳng mua được ở đâu cả. Thế là anh chàng keo kiệt ấy phải mua đôi giày với giá 500.000 đồng. Người vợ câm. Có một anh chàng nọ có cô vợ bị câm. Một ngày nọ anh chồng đi làm về, chị vợ chạy ra săn đón, mặt buồn bã và ra dấu cho anh chồng. Chị ta chỉ về phía cuối xóm rồi tuột quần anh chồng ra, lấy hai ngón tay nâng nhẹ hai hòn dái. Sau đó chị ta nghiêng nghiêng đầu và hai mắt nhắm nghiền lại. Anh chồng bỗng choáng và thốt lên, trời ơi, anh Hai Viên chết rồi hả? Chị vợ gật đầu lia lịa. Anh chồng lại hỏi tiếp,
Mà ở dưới đó có tới 2 anh 2 viên, vậy ai chết chứ? Cô vợ lại tuột quần mình xuống, lấy tay quẹt vào chỗ ấy của mình, rồi đưa lên mũi của anh chồng. Anh chồng reo lên: thôi tôi biết rồi, thì ra người ra đi là anh 2 viên bán mắm. Vậy chút nữa tôi xuống đó xem sao. Chị vợ gật đầu lia lịa. Chưa kinh nghiệm. Có một ông đang xếp hàng chờ trả tiền ở siêu thị thì nhìn thấy một người phụ nữ cứ đứng nhìn mình. Ông ta hỏi: xin lỗi, tôi và chị có biết nhau không? Người phụ nữ trả lời: tôi không chắc, nhưng ông chính là bố của một trong những đứa trẻ của tôi. Vậy à, xin lỗi cô, chắc là lúc đó tôi còn quá trẻ, chưa có kinh nghiệm. Tôi không biết, nhưng có lần tôi thấy ông đi họp phụ huynh ở trường mẫu giáo của tôi mà.